Làm quen, hỏi tên và nghề nghiệp của một người. Học các đại từ nhân xưng je, tu, il, elle. Học cấu trúc se, il est, elle est. Học cách diễn đạt sự đồng ý và không đồng ý. Đó sẽ là nội dung chính của bài học tiếng Pháp ngày hôm nay. Bonjour, chào các bạn khán giả đang theo dõi chương trình dạy tiếng Pháp của Đài Truyền hình Việt Nam. Hôm nay chúng ta sẽ học bài đầu tiên của giáo trình Reflet. Mời quý vị và các bạn cùng học với các bạn sinh viên đang có mặt tại trường quay ngày hôm nay. Bonjour. Bonjour madame. Bonjour à tous. Bây giờ chúng ta sẽ làm quen với nhau nhé. Je m'appelle Nguyễn Quốc Phương. Je suis professeur de français. Et vous? Je m'appelle Quang Vinh. Je suis étudiant. Je m'appelle Minh Tâm. Je suis étudiante. Je m'appelle Thùy Linh. Je suis étudiante. Je m'appelle Hải Giang. Je suis étudiante. Je m'appelle Quỳnh Hương. Je suis étudiante. Je m'appelle Ngọc Tiến. Je suis étudiante. Tôi rất vui được giới thiệu với các bạn. Cùng tham gia bài học của chúng ta ngày hôm nay còn có bà Marie-Josée Vidal là tùy viên tiếng Pháp của Đại sứ quán Pháp tại Việt Nam. Bonjour Phương. Bonjour à vous. Bonjour à tous. Các bạn thân mến, như đã giới thiệu ở bài mở đầu, bài học của chúng ta sẽ gồm có 4 phần. Phần 1, chúng ta sẽ xem tình huống để lấy ra các cấu trúc câu quan trọng nhất. Phần thứ 2 sẽ là phần ngữ pháp. Phần thứ 3 sẽ là các cách nói khác nhau để hỏi hay là diễn đạt một điều gì đó. Và phần thứ 4 sẽ là phần phóng sự. Trong bài học ngày hôm nay thì tình huống và cái nội dung học của chúng ta đấy là người thuê nhà mới, le nouveau locataire. Hai nhân vật chính là Julie Prévost và Benoît Royer đã cùng nhau thuê chung một căn hộ, nhưng bởi vì còn một phòng nữa đang trống cho nên họ sẽ cùng nhau tuyển chọn một người thuê nhà thứ ba để giảm tiền nhà xuống. Và chúng ta sẽ xem cái hội thoại này 2 lần. Trong lần 1 không nhất thiết các bạn phải hiểu hết toàn bộ nội dung hội thoại. Các bạn chỉ cần quan sát, sau đó mình sẽ trả lời 3 câu hỏi chính. Đấy là họ là ai, họ đang ở đâu và tên họ là gì. Combien de personnes y a-t-il? Có bao nhiêu người trong hội thoại? Où sont-elles? Họ ở đâu? Quels sont leurs noms? Tên của họ là gì? Bây giờ ta sẽ theo dõi tình huống để nhận biết các cấu trúc câu cơ bản. Bonjour. Bonjour mademoiselle. Vous êtes monsieur? Je m'appelle Pierre-Henri de Latour. Enchanté, moi je suis Benoît Royer. Enchanté monsieur Royer. Vous êtes étudiant, monsieur de Latour? Oui, je suis étudiant. Et vous, monsieur Royer, quelle est votre profession? Je suis employé dans une agence de voyage. Ah, vous êtes agent de voyage. Comme c'est amusant. Au revoir, monsieur de Latour. C'est quoi ton nom? Mon nom? Bah oui, comment tu t'appelles? Prévost. Enfin, mon prénom c'est Julie et mon nom c'est Prévost. Tu es étudiante? Non? Et vous? Et toi? Bah moi, je suis stagiaire. Stagiaire? Bah oui. Et lui, c'est qui? Lui c'est Benoît Royer. Oui, Benoît Royer, c'est moi. Je suis français, je suis agent de voyage. Et j'habite ici, aux 4 rues du Cardinal Mercier. C'est chez moi ici. Et maintenant, salut. Vì có khá nhiều nhân vật xuất hiện
Nên tôi xin dừng băng ở giữa chừng để các bạn trả lời 3 câu hỏi mà tôi đã nêu ra lúc trước nhé. Combien de personnes y a-t-il? 4. Où sont-elles? Dans l'appartement de Julie et Benoît. Bien. Et quels sont leurs noms? Julie, Benoît, Monsieur de la Tour et Monsieur. Đúng rồi, oh monsieur. Người đàn ông mặc áo vest màu đen, áo sơ mi màu trắng, không nói tên. Thực ra tên của ông ta là Thierry Mercier. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau xem tiếp phần cuối của đoạn hội thoại. Trong phần cuối này thì cũng có nhiều nhân vật họ không nói tên, nhưng mà trừ 2 người cuối cùng ta sẽ biết tên của họ. Các em nghe và trả lời tiếp 3 câu hỏi. Au revoir. Alors? Au revoir. Au revoir. Au revoir. Quoi? C'est un joli prénom, Ingrid. Quelle est votre nationalité? Je suis allemande. Vous êtes allemande. Et vous êtes étudiante? Oui, je suis étudiante et je travaille aussi. Ah bon? Vous êtes mannequin, je suis sûr. C'est vrai, je suis mannequin. Ah, c'est Benoît. Benoît Royer, Pascal Lefebvre, le nouveau locataire. Il est très sympa, vraiment. Oui, mais... Tu es d'accord? Oui. Je suis d'accord. Trong phần cuối này lại xuất hiện các nhân vật mới. Mời các bạn trả lời 3 câu hỏi mà tôi đã nêu ở trên. Combien de personnes y a-t-il? 5 personnes. 5. Où sont-elles? Toujours dans l'appartement de Julie et Benoît. C'est bien. Et comment ils s'appellent? Ingrid et Pascal. Oui. Pascal Lefebvre, người thanh niên xuất hiện cuối cùng trong đoạn hội thoại đó, sẽ là một trong 3 nhân vật chính trong suốt giáo trình của chúng ta. Các em thấy đoạn hội thoại vừa rồi như thế nào? Em thấy rất vui nhộn vì khi đi tìm nhà chung chúng ta có thể gặp rất nhiều người khác nhau. Julie lại còn ghen cả Ingrid nữa. Ingrid quả là một đối thủ đáng gờm, bởi vì xinh đẹp này, là sinh viên giống như chúng mình này, lại còn là người mẫu thời trang nữa. Thế cho nên cuối cùng là ai được chọn nhỉ? Pascal. Pascal được chọn và Julie đã chọn Pascal. Nhưng khi được chọn như thế rồi thì Benoît lại tỏ ra rất ngạc nhiên và anh ta lại còn ghét ngược lại nữa. Pascal Lefebvre, le nouveau locataire. Như vậy là các bạn đã hiểu tình huống rồi đấy. Và bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang xem lần thứ 2. Với lần 2 này khó hơn một chút, bởi vì khi xem xong các bạn phải tìm ra ai là người nói 2 câu sau đây. Câu thứ nhất. Comment tu t'appelles? Bạn tên là gì? Và câu thứ 2. Et lui, c'est qui? Còn anh ta là ai? Mời các bạn xem lại tình huống ngôn ngữ lần thứ 2. Bonjour. Bonjour, mademoiselle. Vous êtes monsieur? Je m'appelle Pierre-Henri de la Tour. Enchanté, moi je suis Benoît Royer. Enchanté, monsieur Royer. Vous êtes étudiant, monsieur de la Tour? Oui, je suis étudiant. Et vous, monsieur Royer, quelle est votre profession? Je suis employé dans une agence de voyage. Ah, vous êtes agent de voyage. Comme c'est amusant. Au revoir, monsieur de la Tour. C'est quoi ton nom? Mon nom? Bah oui, comment tu t'appelles? Prévost. Enfin, mon prénom c'est Julie et mon nom c'est Prévost. Tu es étudiante? Non? Et vous? Et toi? Bah moi, je suis stagiaire. Stagiaire. Bah oui. Et lui, c'est qui? Lui c'est Benoît Royer. Oui, Benoît Royer, c'est moi. Je suis français, je suis agent de voyage. Et j'habite ici, aux 4 rues du Cardinal Mercier. C'est chez moi, ici. Et maintenant, salut.
Au revoir. Alors? Au revoir. Au revoir. Au revoir. Quoi? C'est un joli prénom, Ingrid. Quelle est votre nationalité? Je suis allemande. Vous êtes allemande. Et vous êtes étudiante? Oui, je suis étudiante et je travaille aussi. Ah bon? Vous êtes mannequin, je suis sûr. C'est vrai, je suis mannequin. Ah, c'est Benoît. Benoît Royer, Pascal Lefebvre, le nouveau locataire. Mais... Il est très sympa, vraiment. Oui, mais... Tu es d'accord? Oui. Je suis d'accord. Vậy ai trả lời câu hỏi comment tu t'appelles? Thierry. C'est ça. Câu hỏi này tôi đã nói với các bạn ngay từ đầu rồi. Chúng ta dùng nó để hỏi gì? Hỏi tên một người ạ. Đúng rồi, câu comment tu t'appelles ta có thể dùng để hỏi tên trẻ em hoặc là học trò cùng trong một trường với nhau cũng có thể dùng câu hỏi này để hỏi tên một người bạn mới quen. Nhưng khi các em hỏi tên một người lớn tuổi hơn hoặc là hỏi tên một người nào đó trong môi trường làm việc thì chúng ta nên dùng một câu hỏi khác. Đó là câu Comment vous appelez-vous? ông hay bà tên là gì ạ? Je m'appelle Julie Prévost. Tôi tên là Julie Prévost. Trong câu hỏi và câu trả lời, các bạn sẽ dùng đại từ nhân xưng như là vous hay je. Các đại từ nhân xưng mà chúng ta hay gặp trong tiếng Pháp đó là je, tôi, tu, có nghĩa là bạn. Hoặc ta dùng nó để xưng hô với người thân trong gia đình hoặc là bạn bè. Il, anh ấy. Elle, cô ấy. Nous, chúng tôi. Vous, các bạn. Hoặc nói với một người mà ta chưa biết. Il, các anh ấy. Và elle, các cô ấy. Các đại từ này sẽ là chủ ngữ bắt buộc ở trong câu. Sau đó ta phải chia động từ. Bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang trả lời câu hỏi thứ hai. Ai đã nói? Et lui c'est qui? Toujours Thierry. Đúng rồi, vẫn là Thierry. Cấu trúc này dùng để hỏi một người thứ ba. Nó có nghĩa là ai đấy. Để hỏi người thứ ba các bạn có thể dùng các cấu trúc khác nhau. Ví dụ như lui c'est qui? Anh ấy là ai thế? Kèm với động tác chỉ tay. Lui c'est qui? Và cách thứ hai đấy là qui est? Đấy là ai đấy? Để trả lời cho câu hỏi này, chúng ta có thể dùng cấu trúc se theo nhiều cách. Cách 1, se plus nom propre. Se cộng với tên riêng. Ví dụ, Qui est-ce? ai đấy? C'est Pascal. Đấy là Pascal. Cách thứ hai, se plus pronom tonique. Se cộng với đại từ trọng âm. Ví dụ, Qui est-ce? ai đấy? C'est lui. Anh ấy đấy. C'est moi. Tôi đây. Cách thứ ba, se plus article plus nom. Se cộng với mạo từ cộng với danh từ. Ví dụ, Qui est-ce? ai đấy? C'est un étudiant. Đấy là một sinh viên. Qui est-ce? C'est le nouveau locataire. Người thuê nhà mới đấy. Trong ví dụ này, chúng ta thấy xuất hiện hai mạo từ là un và le. Trong tiếng Pháp, un, une, de được gọi là các mạo từ không xác định. Article là indéfini. Đó là các mạo từ này ở trước các danh từ để chỉ người hoặc sự vật mà người hội thoại chưa biết đến. Giả sử khi bạn nói c'est un étudiant thì người nghe không biết đó là sinh viên nào, họ là ai, ở đâu, tên là gì. Còn các mạo từ le, la, l apostrophe và le được gọi là các mạo từ xác định. Ta có thể đặt các mạo từ này ở đằng trước các danh từ chỉ người hoặc chỉ vật mà người nghe hoặc người nói đã biết đấy là ai rồi. Ví dụ khi chúng ta cùng nhau xem xong bộ phim mà tôi chỉ vào Pascal và tôi hỏi là qui est, thì lúc đó các bạn có thể nói c'est le nouveau locataire, bởi vì tất cả chúng ta đã biết anh Pascal đó rồi. Các bạn lưu ý là khi mới học tiếng Pháp thì rất nhiều bạn sinh viên nhầm lẫn lộn giữa article défini và article indéfini, mạo từ xác định và mạo từ không xác định. Và thậm chí ta còn có thể quên mất không đặt mạo từ ở trước danh từ nữa.
thì các bạn lưu ý cách sử dụng các mạo từ nhé. Cách dùng thứ tư của cấu trúc C là C plus adjectif possessif plus nom. C cộng với tính từ sở hữu cộng với danh từ. Ví dụ, qui est? C'est mon ami. Bạn tôi đấy. C'est sa copine. Bạn thân của cô ấy đấy. Các bạn lưu ý là tính từ sở hữu trong tiếng Pháp cách dùng phức tạp hơn nhiều so với cách nói sở hữu của người Việt. Bởi vì khi ta dùng tính từ sở hữu thì tính từ này sẽ phải thay đổi theo giống đực, giống cái, thay đổi theo số ít, số nhiều và thay đổi theo đại từ nhân xưng như là tôi hay là bạn hay là anh ấy. Khi mới học tiếng Pháp, nhiều bạn sinh viên rất hay nhầm giữa mạo từ xác định và không xác định. Và thậm chí mình còn quên mất không đặt mạo từ đằng trước danh từ nữa. Cho nên các em lưu ý nhé. Thưa cô, tiếng Pháp có những tính từ sở hữu nào ạ? Có rất nhiều tính từ sở hữu. Mon, ton, son, ma, ta, sa, ne, te, se, notre, votre, leur, nos, vos, leur. Các em thấy rất nhiều đúng không? Thế nhưng mà chúng ta sẽ học dần dần trong các bài học về sau. Vừa rồi là chúng ta đã học cấu trúc qui est để hỏi một ai đó. Thế khi đã giới thiệu người đó rồi thì các em có thể hỏi thêm một số thông tin về nghề nghiệp hay là về quốc tịch của người đó. Thì để hỏi thông tin và nghề nghiệp chúng ta sẽ có các cấu trúc sau. Il est stagiaire, il est français. Anh ấy là thực tập sinh, anh ấy là người Pháp. Elle est professeure, elle est vietnamienne. Cô ấy là giáo viên, cô ấy là người Việt Nam. Các bạn lưu ý trong cấu trúc này chúng ta sẽ không dùng mạo từ. Nếu bạn nói il est un professeur là bạn bị nói sai đấy. Các bạn thân mến, như vậy là chúng ta vừa học xong nội dung chính của bài học ngày hôm nay. Tôi xin nhắc lại các hiện tượng ngữ pháp mà chúng ta đã học. Đó là các đại từ nhân xưng làm chủ ngữ bắt buộc trong câu je, tu, il, elle và cấu trúc C để trả lời cho câu hỏi qui est. Bây giờ tôi xin mời các bạn hãy theo dõi giáo viên người Pháp giới thiệu lại nội dung này bằng tiếng Pháp. Bonjour. Et maintenant, un peu de grammaire. Notre thème du jour, les pronoms personnels sujets. Ils sont obligatoires. Ils indiquent la personne du verbe. Écoutez les exemples. Je suis agent de voyage. Pour insister, on peut ajouter un pronom tonique. Moi, je suis agent de voyage. Tu es mannequin. Toi, tu es mannequin. Lui, il est étudiant. Elle, elle est étudiante. Vous, vous êtes étudiant. Vous, vous êtes étudiante. Et maintenant, nous allons interroger sur les personnes avec le pronom qui. Et nous allons examiner les cas d'emploi de c'est pour répondre à la question qui est-ce. Première possibilité. C'est plus nom propre. Qui est-ce? C'est Julie. Qui est-ce? C'est Benoît. Qui est-ce? C'est Julie et Benoît. Qui interroge sur une, deux ou plusieurs personnes à la fois. Deuxième possibilité. C'est plus pronom tonique. Qui est-ce? C'est lui. Qui est-ce? C'est elle. Troisième possibilité. C'est plus article plus nom. Qui est-ce? C'est le locataire. Qui est-ce? C'est un agent de voyage. Quatrième possibilité. C'est plus adjectif possessif plus nom. Qui est-ce? C'est mon ami. Mais attention. Devant un nom de profession sans article, utilisez il est ou elle est. Il est agent de voyage. Elle est mannequin. Devant un adjectif, utilisez il est ou elle est. Elle est allemande. Il est français. Et moi, je suis présentateur, je suis français. À bientôt. Các bạn vừa xem xong phần grammar. Chúng ta sẽ chuyển sang phần thứ 3. Đó là các cách nói khác nhau để diễn đạt một điều gì đó. Phần này có tên là variation. Ví dụ, hỏi tên một người. Votre nom, monsieur? Pierre-Henri de la Tour.
Quel est votre nom, s'il vous plaît? Monsieur de la Tour. Vous vous appelez comment, monsieur? De la Tour. Ta cũng có các cấu trúc khác nhau để hỏi về nghề nghiệp của ai đó. Quelle est votre profession? Je suis agent de voyage. Qu'est-ce que vous faites? Je suis agent de voyage. Quel est votre métier? Je suis agent de voyage. Và cuối cùng là các cách diễn đạt khác nhau để diễn đạt sự đồng ý hay không đồng ý. C'est d'accord? Oui, d'accord. C'est d'accord. Ah non, pas d'accord. Pas de problème? Non. Pas de problème? Ah si. Để nhớ kỹ hơn các cấu trúc này, mời các bạn nghe và nhắc lại cùng với chị Marie-Josée Vidal. Votre nom, monsieur? Votre nom, monsieur? Pierre-Henri Delatour. Pierre-Henri Delatour. Quel est votre nom, s'il vous plaît? Quel est votre nom, s'il vous plaît? Monsieur Delatour. Monsieur Delatour. Vous vous appelez comment, monsieur? Vous vous appelez comment, monsieur? Delatour. Delatour. Quelle est votre profession? Quelle est votre profession? Je suis agent de voyage. Je suis agent de voyage. Qu'est-ce que vous faites? Qu'est-ce que vous faites? Quel est votre métier? Quel est votre métier? C'est d'accord? C'est d'accord? Oui, d'accord. Oui, d'accord. C'est d'accord? C'est d'accord? Ah non, pas d'accord. Ah non, pas d'accord. Pas de problème? Pas de problème? Non. Non. Pas de problème? Pas de problème? Ah si. Ah si. C'est très bien. Bây giờ để kết thúc bài học, chúng ta sẽ cùng nhau hội thoại với chị Marie-Josée Vidal. Chúng ta có thể sử dụng lại các mẫu câu mà ta đã học, ví dụ như là hỏi tên, hỏi nghề nghiệp. Trước hết là các bạn có thể đặt câu hỏi cho chị Vidal, sau đó là chị Vidal sẽ hỏi lại các bạn. Chúng ta cùng bắt đầu nhé. Bonjour. Bonjour, madame. Comment vous appelez-vous? Je m'appelle Quang Vinh. Je suis Minh Tâm. Quel est votre nom? Je m'appelle Hải Giang. Comment vous appelez-vous? Je m'appelle Thùy Linh. Vous êtes... Je m'appelle Quỳnh Hương. Quelle est votre profession? Je suis étudiante. Je suis étudiante. De quelle nationalité êtes-vous? Je suis vietnamienne. Vous êtes française? Non, je suis vietnamienne. C'est parfait. Merci Madame Vidal. Merci à vous tous. Các bạn thân mến, bài học của chúng ta sẽ kết thúc bằng một phóng sự ngắn về lợi ích của việc học giáo trình Reflet. Hiện nay, rất nhiều bạn học sinh, sinh viên và cả cán bộ đang cố gắng phấn đấu làm chủ được một ngoại ngữ. Ví dụ như bạn muốn đi học để có bằng tiếng Pháp chẳng hạn, vì bạn muốn đi du học. Nhưng để thực hiện được những dự định hay mơ ước du học ở Pháp, bạn cần phải có bằng ngoại ngữ tiếng Pháp, có tên gọi là DELF. Em tên là Thu Nga, em là sinh viên năm thứ nhất của trường Đại học Ngoại thương. Nhưng hiện nay em đang học tiếng Pháp ở Lesbos để chuẩn bị cho sau năm em sẽ đi du học ở Pháp ạ. Em là Hà Nam, em là sinh viên trường kinh tế. Nhưng năm nay em cũng học ở Lesbos để sang năm thì em qua Pháp du học. Em có biết cái bằng DELF đấy là gì không? Dạ có, bằng DELF thì là một chứng chỉ của tiếng Pháp, nó cũng giống như TOEFL là một chứng chỉ của tiếng Anh. Đúng như vậy, để được giải thích cụ thể hơn, mời bạn đến phòng hợp tác ngôn ngữ Pháp. Alors, le DELF est le diplôme d'études en langue française. C'est le seul diplôme en français langue étrangère qui est délivré par le ministère de l'Éducation nationale française. Ce diplôme peut se passer partout dans le monde, dans divers centres d'examen. Et il y a deux niveaux, DELF premier degré, DELF second degré. Pour le DELF premier degré, il y a 4 unités.
A1, A2, A3 et A4, et ces unités comportent des épreuves écrites et orales. L'avantage du DELF, puisque c'est dans votre question, c'est que l'obtention du DELF premier degré est un atout particulier pour un départ, pour un projet d'études en France ou dans un pays francophone. C'est aussi bien sûr un atout dans une recherche d'emploi auprès d'entreprises qui travaillent avec la francophonie. Để có được bằng hay chứng chỉ về tiếng Pháp, nhiều bạn đã lựa chọn tới Trung tâm Văn hóa Pháp để học. Học phí và thời gian đi học cũng đáng kể lắm, nhưng còn có cách học khác đỡ tốn kém hơn, có lẽ bạn chưa để ý tới. Đó là theo học giáo trình Reflet trên đài truyền hình Việt Nam. Il n'est pas vraiment difficile d'obtenir ces diplômes, surtout qu'il y a plusieurs niveaux de compétences. Donc on peut choisir les compétences, les niveaux qui correspondent à son apprentissage. Alors la méthode Reflet met l'accent sur les côtés pratiques de la langue française dans la vie quotidienne et aussi dans la vie professionnelle. C'est une méthode qui est vivante, qui est actuelle, et qui, à travers des personnages et des situations de communication authentiques, permet de révéler la langue dans ses aspects socio-culturels. Si l'on suit l'ensemble des émissions sur VTV2, on peut acquérir le niveau A1 du DELF. Et par la suite, par l'approche qui est faite des compétences orales et écrites aussi dans la deuxième partie de la méthode de Reflet, à ce moment-là, on peut se préparer aux épreuves A2 et A3 de ce diplôme d'études en langue française. Ngay cả lớp học tiếng Pháp hiện đại như thế này, các giáo viên vẫn dùng giáo trình Reflet. C'est une classe de français. En fait, il s'agit de la classe d'une salle multimédia. Et nous sommes ici en compagnie des étudiants de la classe Pétro-Vietnam qui apprennent le français ici depuis 3 mois. Ici, on apprend essentiellement avec la méthode Campus, mais on utilise également la méthode Reflet en complément. Nếu bạn học chăm chỉ, sau 3 tháng là bạn có thể nói tiếng Pháp giống như được bạn Nga và bạn Nam. Je suis étudiante. J'étudie français à l'espace depuis 3 mois. Je suis étudiante. Je viens ici pour faire les études. Nếu làm chủ được một ngoại ngữ, bạn sẽ thấy vui thích hơn vì bạn có thể tìm hiểu được thế giới. Nếu bạn theo học giáo trình Reflet, bạn sẽ biết được về đất nước và con người Pháp. Nhưng hiệu quả hơn là bạn có thể học tiếng Pháp ở nhà mà vẫn có thể tham gia thi lấy bằng DELF, bằng ngoại ngữ tiếng Pháp. Các bạn thân mến, bài học của chúng ta hôm nay tạm dừng ở đây. Nếu các bạn muốn xem lại nội dung mà chúng ta đã học, các bạn có thể vào địa chỉ sau: www.vtv.vn/dạy tiếng Pháp.vtv. Và nếu bạn muốn tìm hiểu thêm kiến thức văn minh có liên quan tới bài 1 này, ví dụ như thủ đô Paris, thì các bạn có thể vào địa chỉ internet sau: www.fleur.achète-livre.fr. Sau đó, bạn sẽ vào mục Reflet sur Internet. Xin cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi và hẹn gặp lại các bạn vào bài học tuần sau. Au revoir et à la prochaine.